Welcome to Ask English. English idiom number 1. Ran, cats and dogs. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ran, cats and dogs có nghĩa là gì trong tiếng Anh nha. Hey, is it raining at your place? Yes, it's raining cats and dogs here. Vậy, raining cats and dogs có nghĩa là mưa chó và mèo hả? Let's check it out. It's raining cats and dogs. Idiom meaning to rain a lot and very heavily. Câu này có nghĩa là trời mưa rất là nhiều và rất là nặng hạt. Hay trong tiếng Việt mình thường nói là mưa như trút nước. Rain cats and dogs. Mưa như trút nước. Cùng nhau thực hành một số mẫu câu đơn giản nha. It rains cats and dogs. It rains cats and dogs. It rains cats and dogs. It's raining cats and dogs. It's raining cats and dogs. It's raining cats and dogs. It rained cats and dogs yesterday. It rained cats and dogs yesterday. It rained cats and dogs yesterday. Mọi người nhớ luyện tập thêm ở nhà nhé. Thank you for watching. See ya.